Chuyện nhân quả của vị sư chữa bệnh miễn phí cho người dân. Tôi là Thích Minh Hòa, trụ trì chùa Phước Hưng, ấp Thành Hiệp, xã Hòa Thạnh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long. Tôi xin chia sẻ câu chuyện nhân quả thực tế mà tôi và mẹ tôi bị quả báo do những ác nghiệp mẹ con tôi đã gây ra. Do thiếu phước tôi sinh ra đời, không có cha. Tôi sống trong sự nghèo khổ dưới sự bảo bọc của người mẹ. Theo lời mẹ tôi kể lại, để sinh sống, mẹ tôi bán khoai mì. Một đầu thì gánh tôi, một đầu thì gánh khoai mì, ra chợ bán. Cuộc sống vẫn không đủ cho hai mẹ con. Mẹ tôi phải đi làm bé cho một gia đình giàu có ở trong xóm. Tôi bị ngược đãi. Lúc 6 tuổi, ban ngày tôi phải đi chăn bò. Nhiều lúc tôi bị bò húc ngay trước ngực, thậm chí còn bị đá lăn mấy vòng. Có một ngày, người con của ông chủ đi câu cá thấy bò đói thì lấy cần câu quất vào lưng tôi. Tôi chỉ chịu đựng và khóc. Chưa hết, ban đêm, tôi phải đi bắt ếch nhái cá đem về cho mẹ tôi, làm thịt để phục vụ cho gia đình đó. Bởi vì sát sanh quá nhiều cho nên tôi bị bệnh thường xuyên. Mẹ tôi phải bán hết đồ đạc trong nhà để chữa trị cho tôi. Mỗi lần bệnh như vậy, không có bác sĩ nào chữa lành bệnh cho tôi. Mẹ tôi đưa tôi về chùa, xin cơm thừa và áo thừa của chùa để mặc thì hết bệnh. Có một lần tôi trải qua một cơn bạo bệnh rất nặng. Mẹ tôi hứa với Tam Bảo khi tôi hết bệnh sẽ cho tôi vào chùa làm công quả 3 tháng. Kết quả là tôi qua được cơn bệnh. Khi tôi vào chùa làm công quả được 1 tháng thì thầy cho tôi xuất gia năm 6 tuổi. Lúc 13 tuổi, tôi thấy cuộc sống của mẹ tôi quá khổ cực, phải chăn bò, quá nghèo thiếu gạo ăn. Tôi phải xin sư phụ cho về nhà để phụ giúp đời sống cho mẹ. Vì không biết phải làm nghề gì cho cuộc sống, tôi phải đi bắt ếch nhái, ốc cá. Từ lúc đó, tôi trở thành người sát sanh số 1. Con ếch nhái nào mà mạnh thì tôi bẻ chân, rồi mẹ tôi cắt đầu, lột da, đem ra chợ bán. Khi mẹ tôi cắt đầu, lột da, chúng chắp hai chân trước lại, như đang van xin tha mạng. Còn cá thì tôi trích điện, con lớn đem ra chợ bán, con nhỏ thì ăn. Đồng thời, tôi cũng ác lắm, con nào tôi muốn bắt mà nhảy nhót lung tung, làm tôi bực mình. Tôi lấy kim hay gai nhọn, đâm vào mắt cho đuôi luôn, máu từ hai mắt chúng chảy ra. Hai mẹ con tôi đã sát sanh không biết là bao nhiêu. Mỗi ngày đem ra chợ bán khoảng 1.000 con. Quý vị thử tính đi, 1 tháng là bao nhiêu, rồi 1 năm là bao nhiêu. Hai mẹ con tôi làm như vậy suốt 8 năm trường, tính ra giết khoảng gần 3 triệu con. Năm 17 tuổi, tôi lên thành phố Hồ Chí Minh đi làm. Khi bắt đầu có tiền, tôi ăn chơi sa đọa. Trong thời gian kiếm tiền, tôi lại phạm tội sát sanh khi làm việc tại làng nướng. Tôi phải giết rắn, tôm, heo, kỳ nhông, rất là tàn ác. Năm 22 tuổi, tôi có dư được một số tiền. Tôi bắt đầu bị quả báo. Bệnh tật đến với tôi bị viêm khớp chân, đi đứng không nổi. Bao nhiêu tiền bạc tôi kiếm được đều tiêu hết cho căn bệnh này. Lúc đó tôi cảm thấy chết còn sướng hơn, cuộc đời này quá chán trường. Tôi trả quả khủng khiếp. Ai đã từng trải qua viêm đau khớp, nhức khớp, xương hai quả thận thì biết nỗi khốn khổ này. Các bác sĩ đều bó tay, bỏ chạy. Ban đêm, quý vị lấy dao chặt tay của tôi còn nhẹ hơn cái đau nhức này. Có nhiều khi tôi lấy lưỡi lam, rạch ra thịt tôi cho máu chảy ra để đỡ nhức nhưng không hiệu quả. Khi nó nhức lên, cảm giác như ai đó lấy con dao cắt xương thịt của mình. Mỗi lần bệnh là bán sống bán chết. Càng ngày, cơ thể tôi càng đau đớn. Khớp giò của tôi sưng lên, các cơ teo lại, và ra mùi hôi thối. Trong cơn bệnh, thân thể tôi phát nhiệt nóng, thiêu đốt cơ thể. Tôi có cảm giác hàng ngàn mũi kim đâm lên cơ thể tôi, nhức nhối, đau đớn vô cùng. Tôi cảm thấy trả nghiệp hết nổi và sắp mất mạng. Tôi quỳ trước Phật sám hối và xin: Phật ơi, cho con xin trả từ từ. Rồi tôi phát nguyện, nếu con đi tu, suốt cuộc đời con sẽ bán thân này cho Phật, cho trời, cho đất. Con không nghĩ gì về cho bản thân con hết. Con cố gắng tu hành cho tốt. Nếu con làm thầy thuốc thì cho con xin được tay phục dược để chữa bệnh, cứu giúp chúng sanh. Kết quả của lời phát nguyện này rất là nhiệm màu. Tôi gặp được một ông thầy thuốc nam chỉ lành bệnh khớp. Quả báo kế tiếp, tôi bị mù mắt 3 tháng. Đêm đó tôi cảm thấy bứt rứt, khó chịu, cơ thể phát nóng. Đến sáng tự nhiên đôi mắt tôi đỏ hoe, hầu như không tiếp xúc được ánh sáng nữa. Nếu tiếp xúc ánh sáng, cặp mắt tôi đau đớn vô cùng. Đúng là nhân quả, bác sĩ dùng kim châm vào mắt tôi để chữa trị nhưng không khỏi. Cặp mắt của tôi đau đớn vô cùng, 2 hàng máu chảy ra từ cặp mắt, thật giống ngày xưa tôi đã từng lấy kim chọc mù mắt mấy con vật kia.
Vì mới xuất gia, nên tôi chưa biết chú Đại Bi là gì. Chưa biết con đường nào đi cho đúng. Lúc đó thầy Chí Thông, đang là tăng sinh, học chung với tôi. Trong một cuộc trò chuyện, thầy khuyên tôi nên trì chú Đại Bi để giải nghiệp. Tôi chỉ tụng chú Đại Bi, ngày đêm không ngừng nghỉ. Nhiệm màu thay, trong vòng 7 ngày, đôi mắt tôi giảm đau và máu bớt chảy. Tôi nhìn thấy ánh sáng, lồm chồm như tổ ong. Tôi đến bác sĩ để chữa trị tiếp. Bác sĩ chữa bằng cách dùng kim chích vào mắt tôi, rồi bơm thuốc vào. Tôi đã thấy quả báo mà tôi gánh chịu. Khi xưa tôi dùng kim chích làm mù mắt chúng sanh. Bây giờ tôi bị các bác sĩ lấy kim chích vào mắt nhiều lần để trị bệnh. Vừa trị bệnh tôi vừa thành tâm niệm chú Đại Bi. Sống chết với chú Đại Bi, đi đứng nằm ngồi đều trì chú Đại Bi. Vi diệu thay, trong vòng 1 tháng cặp mắt của tôi trở lại bình thường. Mẹ tôi cũng bị quả báo, đang sinh hoạt bình thường thì tự nhiên dùng mình và 2 tay bắt đầu rung lên, không ai có thể giữ lại được. Y chang như con nhái đang bị cắt đầu và xin tha thứ. Gương mặt của bà thì tròn trịa, nhưng thân mình y như một con nhái. Bà bị rút gân, vô cùng đau đớn. Mẹ tôi không đi đứng được, nằm một chỗ trả quả. Mẹ tôi ý thức được tội ác mà mình đã tạo ra và chấp nhận trả nghiệp. Trong thời gian trả quả báo, mẹ tôi muốn ra khỏi cõi ta bà đầy khổ đau này, nên bà luôn niệm hồng danh Phật A Di Đà để cầu được vãng sanh về cõi cực lạc. Công phu niệm Phật của mẹ tôi trải qua 8 năm thì bà đã vãng sanh vào tháng 9 năm 2013. Khi hỏa táng, mẹ tôi để lại 2 viên xá lợi, một viên màu vàng và một viên màu trắng từ tủy. Riêng đôi mắt và 2 cái răng không bị cháy. Một điều vi diệu là trước khi vãng sanh, thân thể của mẹ tôi đang co rút thì trở lại bình thường. Bà vẫy tay chào mọi người đang hộ niệm xung quanh với nụ cười, rồi vãng sanh về cõi Phật. Vì nhận thức được những nghiệp ác của mình, nên sau khi xuất gia tu tập, tôi nhận chùa Phước Hưng và phát nguyện làm nghề thuốc nam chữa bệnh cho người nghèo, để bù đắp phần nào những nghiệp ác đã tạo ra. Khi bắt đầu trụ trì chùa Phước Hưng, tôi hái những lá thuốc chữa những căn bệnh viêm khớp, nhức khớp cho đồng bào sống chung quanh chùa. Vừa hành nghề, tôi vừa học thêm về ngành thuốc. Tiếng lành đồn xa, càng ngày càng có nhiều bệnh nhân đến với tôi. Tôi phải đi học một khóa ở trường thuốc Đông y, được Hội Đông y cho phép chữa bệnh. Và chính quyền địa phương cấp giấy phép vào rừng tìm cây thuốc nam về chữa bệnh cho đồng bào mình. Trong quá trình điều trị, có nhiều câu chuyện thương cảm mà những bệnh nhân đang bị trả nghiệp nhưng họ không biết. Nhiều bệnh nhân gặp tôi khóc lóc và than: thầy ơi, cứu con bệnh giết rồi, chồng con bỏ con, hoặc là thầy ơi, tôi nuôi 2 đứa con, vợ tôi bỏ trốn mất tiêu. Có nhiều bệnh nhân kinh ngạc không tin khi tôi chẩn đoán bệnh và nói bệnh này uống thuốc 1 tuần là hết. Người bệnh kêu lên: trời ơi, tôi chạy chữa hết tiền, hết của mới tìm đến thầy đó. Những bệnh nhân này đã được tôi trị lành trong một thời gian ngắn. Có nhiều bệnh nhân bị những căn bệnh nan y mà các bác sĩ Tây y, Đông y trả về sau khi dùng đủ cách điều trị cho họ. Nghiệp sát của họ rất nặng, chuyên bán giết gà, vịt, heo. Có lẽ có cùng cộng nghiệp với tôi nên họ đã tìm đến tôi và được trị lành bệnh. Đồng thời có những bệnh nhân là người trong xã hội đen bị bệnh nặng được tôi chữa lành. Sau này, những vị này trở về cuộc sống lương thiện. Nhiều bệnh chữa trị ở các bệnh viện Tây y không thuyên giảm, như bướu đại tràng, xơ gan, khối u gan, viêm đa khớp, thoái hóa khớp, tiểu đường, bệnh về tim và những bệnh nan y khác. Nhưng khi họ đến chùa chữa trị thì khỏi bệnh. Đa số những bệnh nhân đến với tôi là những người bệnh ung thư vào thời kỳ cuối. Họ bị bệnh viện ung bướu thải ra, về nhà chờ chết. Khi tôi coi bệnh án và nói người này có thể sống thì họ được chữa lành. Khi bệnh án của họ không thể chữa được, tôi khuyên họ trì chú Đại Bi. Nhiều người nghe lời trì chú Đại Bi được lành bệnh. Có một trường hợp thương cảm là một người mẹ trẻ có một đứa con mới sanh 11 tháng bị bệnh ung thư máu. Người mẹ này rất khổ đau lo lắng, ẵm đứa con thân yêu đến khóc lóc cầu cứu, xin được trị lành bệnh. Tôi bắt mạch và cho thuốc, sau một thời gian ngắn, đứa trẻ khỏi bệnh. Người mẹ cảm ơn tôi rối rít. Công việc trị bệnh được thuận lợi là tôi nhờ trì chú Đại Bi mỗi ngày với lời nguyện là cứu giúp mọi người. Chú Đại Bi rất là linh nghiệm. Nhờ chú Đại Bi mà tôi được giải nghiệp và thành tựu những lời phát nguyện. Tôi xin chia sẻ câu chuyện nhân quả của mình với mọi người như vậy. Mong rằng những ai đang rơi vào trường hợp như tôi có thể hiểu được nhân quả nghiệp báo của mình mà phản tỉnh quay đầu sám hối. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúc quý vị nhận được nhiều giá trị từ video.
gặp nhiều may mắn, thành công và bình an trong cuộc sống.